Thì từ cái giây phút em dừng cho não bộ đặt câu hỏi, em bắt họ trở thành một con robot. Em biết sáng nay tại sao lại có bạn vô hỏi này, mặc dù là bạn không có phải có avatar, và Nhi cũng biết là lý do tại sao không có avatar này nọ, nhưng mà Nhi cũng muốn để cái này lên. Mặc dù Nhi đã nói rất nhiều trong kênh của Nhi rồi, nhưng hôm nay Nhi nghĩ là bạn đang ở trong một cái emotional state. Emotional tức là bạn đang bị cảm xúc, với bạn đang bị lost, nên Nhi muốn để lên để Nhi không biết bạn có đang coi không, trực tiếp qua cái màn hình hay không. Nhi muốn nói với chắc là My phải không? Nhi muốn nói với My. Cái ngày mà Nhi biết là Nhi có em bé, một chút gì đó mình rất hạnh phúc, nhưng một chút gì đó mình rất lo lắng, nhưng một chút gì đó nữa là mình không biết là mình bước vô một cái lĩnh vực mới là cái gì. Hồi nhỏ Nhi chăm hai đứa em trai của Nhi với mẹ kế của Nhi với ba Nhi có em trai, thì nó cũng giúp Nhi định hình được là có con nhỏ là nó cực cái gì. Tại vì nửa đêm là em Nhi nó khóc rồi, nó cần dậy thì nó khóc nguyên đêm, mà làm sao mà mình không biết được, nó mình còn cũng hình dung ra là đó là cái khoảnh khắc có con. Nhi biết được là Nhi có khả năng có thể chăm con được, nhưng mà Nhi không hề biết được là bạn cần rất nhiều tài chính để nuôi con trong 2 năm đầu nếu như bạn không đi làm được. Và lúc đó Nhi cũng chưa có định hình được, tại vì khi mình còn quá nhỏ mình chăm em thì mình đâu có phải deal với tài chính đâu các bạn. Nhưng mà Nhi lúc đó, khi mà Nhi có Eva, Nhi cũng nghĩ là có gì đâu thì mình có thể nuôi con được thôi, tại hồi nhỏ mình cũng chăm em rồi, trong đầu mình nghĩ mình chăm em rồi thì mình có thể nuôi con. Nhưng mà từ cái giây phút mà cái đứa con nó ra khỏi cái dạ dày của mình, ra khỏi cái cổ tử cung của mình á, nó là vô giá. Cái tình yêu thương đó mình dành cho con mình, không thể nào mà dùng cái ngôn ngữ bình thường để giải thích cho tất cả các bạn được. Và đó cũng là cái kết nối mà bạn đang có. Con của bạn muốn nói với bạn là bạn phải giữ nó, ví dụ vậy. Nhưng mà song song với đó Nhi cũng nhìn được mặt trái của cái chuyện có con khi mà chưa chuẩn bị, bằng những cái ngày mà Nhi đi vô trại trẻ mồ côi, bằng những cái ngày mà Nhi chăm con của Nhi một mình khi làm mẹ đơn thân. Và Nhi cũng nhớ lại được cái khoảnh khắc hồi nhỏ khi mà mẹ mình bỏ mình hồi 5 tuổi, bởi vì họ không đủ khả năng để mà dạy cho mình, hoặc họ không đủ tài chính để nuôi mình. Cho nên nó là một cái conflict, tức là một cái đấu tranh rất là nhiều bên trong Nhi, để khuyên một ai đó là em nên giữ hay em nên bỏ, hay là nên em đẻ ra rồi em nuôi không được thì em gọi chị Nhi nuôi cho. Nó là không thể. Và chỉ với một câu hỏi, chị không thể nào hiểu được cái tình huống của em bây giờ. Chị nói thiệt, nếu ngày mai con gái của chị là Eva, chị không biết được. Hồi xưa có thể chị đang nghĩ khác, chị nghĩ hồi xưa con chị mà có bầu chắc chị sẽ là một bà mẹ điên lắm. Tao nói tao ơi, tao nuôi mày cho lớn cho đã, bây giờ mày tới cái tuổi này mà có bầu, ví dụ vậy. Nếu như đó là chị Nhi của 10 năm về trước, khi chị còn dốt và chị không có kiến thức. Còn bây giờ khi chị nói với em là chị có tài chính rồi, con chị giờ nó đẻ 10 đứa chị cũng nuôi nữa. Bởi vì chị là một bà mẹ quá hào sản, chị là một bà mẹ quá thoải mái rồi, chị là một bà mẹ không những có kiến thức và có tài chính, nên con chị giờ nó có làm sai chị cũng sẵn sàng mở vòng tay. Nhưng mà chị sẽ không bắt để đến để nói với nó là mày để đứa con nó lại tao nuôi cho mày, mày không nuôi được tao nuôi không. Chị chắc chắn chị đến mà nói với con chị. Và nếu như ngày hôm nay chị không phải là mẹ em, chị không phải là chị em, chị có thể nói trên phương diện là một người đã có con rồi. Đây là cái chị nói với Eva, và chị muốn nói với em như thể em là đứa con gái của chị. Và chị tưởng tượng ra đó là Eva đi về và nói với chị là mẹ con muốn phá mà con một phần khác của con không muốn, giờ con phải làm sao? Thì đây là cái chị muốn nói với Eva. Hãy đi vô trong những cái chỗ, bởi vì em còn thời gian. Nếu em nói em mới phát hiện ra em có bầu thì trong 3 tháng đầu em còn thời gian để suy nghĩ. Chị đã nói là mẹ muốn con đi vô trại trẻ mồ côi 3 tháng tới và chăm những cái em bé cơ nhở mà ba mẹ bỏ rơi. Mẹ cũng muốn con dành 3 tháng tới để ngồi và suy ngẫm là con 10 tuổi, 5 tuổi, 20 tuổi, 30 tuổi trong cái cuộc đời của họ. Và con có thể đi gặp những cái người mẹ khác để con hỏi họ là con của bạn 7 tuổi làm sao, con của bạn 10 tuổi làm sao, những cái nỗi khổ gì mà bạn phải trải qua, làm sao để mà bạn vượt qua cái điều đó, làm sao cô vượt qua cái đó, làm sao dì vượt qua cái đó. Rồi thậm chí có những người có con đã 30 tuổi mà quay lại hành họ, thậm chí có những người mà con họ 40 tuổi, 50 tuổi. Em nên nói chuyện với tất cả những người mẹ ở những cái độ tuổi khác nhau, rồi em ngồi lại và em hỏi bản thân em là nếu ngày mai mình là cổ, mình có ổn không? Nếu ngày mai mình là cổ, mình có đồng ý không? Nếu ngày mai mình là cổ, mình có chấp nhận không? Rồi em có câu trả lời cho em.
Và đây là cái đúng với chị cho tới tại thời điểm hiện tại. Chị gặp cả những cái người mẹ mà họ, ví dụ như chị phỏng vấn một cái chị sáng nay, rồi cái chị public speaker, chị có con gái 24 tuổi. Rồi xong chị hỏi chị là cái động lực nào làm cho chị bắt đầu lại từ đầu. Chị nói là bởi vì con gái của chị 24 tuổi, và bởi vì chị có con trẻ, cho nên khi chị nói chuyện với con chị biết được là giới trẻ cần cái gì. Thì đó chính là cái mà chị học được, vậy là tức là nếu một ngày nào đó mình gần 50 như chị mà con mình cỡ 20 á, thì đây cũng là cái cách để mình có thể làm mẹ được, mình có thể làm bạn với nó, mình có thể tâm sự với nó, mình có thể hiểu được cái nỗi khổ của nó, mình có thể nói chuyện với nó, mình không nhất thiết phải gắt gỏng với nó. Chị chỉ cho em cái ví dụ là chị sáng nay thôi. Cho nên cái cách tốt nhất để em đưa ra cái quyết định của em, ok, đó là ngay bây giờ em còn thời gian để đi gặp những người phụ nữ này, để đi trải nghiệm việc nuôi em bé mới sinh, còn hơn là em ngồi một mình ở nhà, em đóng cửa và em suy nghĩ. Tại vì em chẳng có cái cung để suy nghĩ đâu, tại vì em đâu có trải nghiệm đâu để suy nghĩ. Nhưng mà bằng cái cách em đi ra đường và em dám dũng cảm hỏi những cái người phụ nữ đã đi qua này, cho em những cái câu trả lời thực tế nhất, có khi nó giúp em rất là nhiều trong cái việc em đưa ra quyết định của em. Không em, chăm trẻ chưa chắc là có khả năng làm mẹ. Chị có rất nhiều phụ nữ nghe, họ chăm được con nít từ 1 tuổi đến 5 tuổi, nhưng mà đến khi con nít 7 tuổi bắt đầu phát triển về trí não, họ không nói chuyện được với con họ nữa. Tại vì con của họ bắt đầu quá thông minh và họ không có trình độ nữa, thì họ bắt đầu làm gì? Họ tấn công. Mày còn nhỏ, mày biết cái gì mà mày im cái miệng lại đi. Chị gặp những cái bà mẹ đó rất là nhiều. Họ rất giỏi chăm em bé sơ sinh và trẻ nhỏ, nhưng mà đến cái phần mà làm mẹ về cái chuyện là phải giáo dục cho con về trí não cũng như là kiến thức, họ không biết làm sao với một đứa trẻ mà biết nói và hiểu chuyện nhiều nữa. Tại vì con nít nó đến một cái độ tuổi nó hỏi rất nhiều. Eva con của chị hỏi nhiều lắm. Tụi bay nghĩ tụi bay hỏi nhiều hả? Tụi bay hỏi không bằng Eva đâu. Ở nhà tao có một cái vật thể sống để cho tao học tính kiên nhẫn, tụi bay biết không? Ok, nó sống mà nó đi được bằng 2 chân, rồi cái miệng nó nói lắp bắp mỗi ngày nữa. Con của chị nó hỏi tất cả mọi thứ. Mày tại sao chú đó mặc đồ đó tại sao mà mang giày vậy, tại sao cái chú đó màu vậy, tại sao mắt màu vậy, tại sao tóc màu vậy, tại sao bầu trời màu vậy, tại sao phải có đi xe này, tại sao phải có nhà này, tại sao phải ở đây, tại sao phải có tiền rồi làm ra từ đâu. Tụi bay ở với một đứa con nít 7 tuổi đi, tụi bay hiểu. Ok, tụi bay nghĩ tụi bay hỏi nhiều hả? Tụi bay hỏi nhiều không bằng nó đâu. Nhưng mà chị là trách nhiệm là một người làm mẹ, chị không cho phép chị được dừng tạo cơ hội cho con chị hỏi. Bởi vì từ cái giây phút em dừng cho não bộ đặt câu hỏi, em bắt họ trở thành một con robot. Tức là ngồi im vậy, Eva đứng lên, Eva đi trái, Eva đi phải. Chị không muốn dạy con chị trở thành một người như vậy. Ok, đó là cái câu trả lời của chị dành cho em nha My. Và chị mong là em có được cái câu trả lời và cái quyết định sáng suốt cho cái cuộc đời của em. Chị không bao giờ muốn đưa ra cái câu trả lời của chị là influencer người khác để người ta sống như vậy. Chị muốn nó phải đến từ em. Chị muốn em sống cái cuộc đời của em. Chị muốn em không hẳn là hạnh phúc 100% với chọn lựa của em, nhưng mà chí ít em ngó lại, em biết được là đây là cái sự chọn lựa của mình. Mình đã chọn nó và mình sống với cái sự chọn lựa của mình. Ok. Rồi, như thường lệ đừng có quên like, share và subscribe, như quay trở lại với các bạn trong những cái live kế tiếp của Nhi.